Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đột nhiên tới, tôi bị nhốt ở trong nhà, mắt thấy vật tư sắp hết. Hệ thống đột nhiên xuất hiện, chỉ cần cưới vợ sinh con thì sẽ có các phần thưởng phong phú. Vừa đúng lúc này, tỉ muội bên cạnh mấy ngày không được ăn gì tới gõ cửa. Lâm ca, tình hình bên ngoài như thế nào? Tiểu Ngũ, em tự mình nhìn đi. Sao? Sao lại như thế này? Em nhìn bên còn lại tình hình cũng tương tự như vậy. Toàn là thây ma. Không có cách nào khác. Bây giờ không thể ra được bên ngoài. Những gì chúng ta có thể làm được chính là ở trong nhà, chờ đợi cứu hộ. Với tình hình như bây giờ, thực sự sẽ có cứu hộ tới đây không? Lúc này, phản ứng của Trương Lâm không có hoang mang sợ hãi như trước bởi vì anh ấy có được hệ thống. Chỉ cần cưới vợ sinh con thì sẽ có thể có được rất nhiều phần thưởng. Hai chị em nhà này có thể sẽ là tư bản để mình có thể sống tiếp. Sau khi động viên hai chị em An ra, Trương Lâm bảo họ về nhà hãy kiên nhẫn, đợi cứu hộ tới. Mà bản thân cũng quay trở về nhà của bản thân, bắt đầu kiểm kê lương thực dự trữ. Những thứ này tiết kiệm ăn ít, đại khái có thể kiên trì được 4-5 ngày. Hệ thống việc xác định cưới vợ này là gì? Cần tổ chức hôn lễ và đăng ký kết hôn sao? Chỉ cần người nữ thành tâm thành ý ở bên cạnh chủ nhân và nguyện ý vì chủ nhân mà bỏ tư lợi của bản thân, vậy thì được. Bên còn lại, tình hình hai chị em nhà anh Gia lại không tốt đẹp như vậy. Họ không có thói quen tích trữ vật tư, không có ăn sao có thể đợi được cứu hộ tới. Đúng vậy, bên ngoài toàn là thây ma, làm sao đây? Cứu hộ cũng không thể trong thời gian ngắn có thể tới kịp. Lẽ nào phải ra ngoài tìm thứ ăn? Không được đâu. Hai chị em chúng ta ra ngoài khẳng định sẽ chết thôi. Vậy thì phải làm sao đây? Em nhớ, trong tủ lạnh có ít thức ăn chắc có thể cầm cự được qua. Nhưng những đồ đó đều là của Lâm ca. Vậy thì đi hỏi anh ấy xem anh ấy có đồng ý chia một chút cho chúng ta không? Lâm ca, thức ăn ở trong tủ lạnh, có thể chia cho chúng em một chút không? Không thành vấn đề, cảm ơn Lâm ca. Tôi đi nấu ăn, hai chị em quay về đợi đi. Làm xong sẽ gọi hai người. Như vậy làm sao có thể được? Hai chị em tới làm giúp anh cho. Hai người bình thường không nấu ăn thì giúp cái gì chứ? Về đi, trước đây Trương Lâm mà chị không nói chuyện qua lại nhiều, thật không thể ngờ con người anh ấy lại tốt như vậy. Đúng vậy, Trương Lâm tùy ý xào 2 món ăn, lại nấu một nồi cơm, dọn cơm với thức ăn ra hết bàn, rồi sang gõ cửa nhà gọi hai chị em nhà ăn ra, gọi hai người sang ăn cơm. Chỉ có mỗi vậy thôi hả? Trong tủ đồ ăn chỉ có nhiêu đây thôi, không tiết kiệm chút để ăn thì một ngày sẽ hết. Bây giờ tình hình đặc biệt, hai người khắc phục một chút đi. Lâm ca, anh nói không sai, cũng chỉ có thể như vậy thôi. Trương Lâm vẫn là anh sắp xếp ổn thỏa. Hai người cũng lên mạng xem đi, không chỉ có mỗi thành phố mà chúng ta đang ở có thây ma, mà là trên toàn thế giới đều có thây ma. Chúng em đã xem rồi, trong nhóm của công ty, rất nhiều người đã một ngày không nói chuyện rồi. Không biết là có phải đã biến thành thây ma rồi không? Trong nhóm học sinh của em cũng như vậy, may mà em ra ngoài ở. Nghe học sinh ở trong ký túc xá nói, trong ký túc xá về cơ bản là chỉ cần có một người biến thành thây ma, những người còn lại đều sẽ biến thành thây ma. Quá kinh khủng rồi, thật sự sẽ có cứu hộ sao? Em xem những trang thông tin từ chính phủ, ngoại trừ bảo chúng ta hãy kiên trì ở nhà đợi, chờ thông tin của cứu hộ ra. Còn lại căn bản không có bất kỳ một thông tin nào của cứu hộ cả. Đừng nghĩ nhiều như vậy, bây giờ chúng ta cũng không có cách khác, không phải sao? Chỉ có thể chờ đợi, trong tủ lạnh chỉ còn lại một chút thức ăn như vậy. Bên ngoài lại có thây ma không thể ra ngoài được, đợi cứu hộ thì lại không có hy vọng, nên phải làm thế nào? Sau khi ăn cơm xong, hai chị em tới nhà bếp rửa bát. Trương Lâm đi tìm các đồ vật có thể chứa đựng ở trong nhà để đựng nước. Ai mà biết được nước sẽ bị cắt lúc nào. Cứ chuẩn bị trước đã rồi tính sau. Trước mắt đã tới ngày thứ 4, thức ăn ở trong tủ lạnh đến ngày thứ 3 đã hết sạch không còn gì. Khi tới ngày thứ 4, hai chị em An Thanh Ca và An Thành Vũ, hai chị em đã bị đói tới hoa cả mắt. Mà Trương Lâm lúc này đang ở trong nhà ăn thực phẩm thay thế bữa ăn. Cái này không làm no bụng, cảm thấy yếu bụng, nhưng nó còn có thể kiên trì được thể lực. Anh ấy không có để thức ăn trong nhà chia cho hai chị em ăn ra. Anh ấy không phải chúa trời. Tới ngày thứ 3, nước trong nhà đã dừng, điện cũng mất. May mà Trương Lâm đã chuẩn bị từ trước, tạm thời không thiếu nước. Nhưng điện thoại hết pin, đây là một vấn đề lớn. Khi hoàn thành nhiệm vụ sắp xong, chị, em cảm thấy em sắp không xong rồi. Nếu như Trương Lâm có thể đi xuống tìm thức ăn thì tốt rồi. Nhưng mà người ta mạo hiểm tính mạng để tìm thức ăn, thì dựa vào đâu mà lại để cho mình và em gái ăn chứ? Tiểu Vũ, em hãy kiên trì nhé. An Thanh Ca gõ cửa nhà Trương Lâm. Trương Lâm ở trong nhà cười, anh ấy luôn đợi. Hệ thống yêu cầu vợ phải tự nguyện gả cho anh ấy. Hiện bây giờ An Thanh Ca chủ động tìm tới cửa, mọi thứ thì dễ xử lý rồi. An Thanh Ca mở cửa ra, thấy Trương Lâm không có trạng thái của dáng vẻ suy nhược, dường như có thể hiểu ra gì đó. Trương Lâm, chúng ta cùng nhau đi ra ngoài tìm vật tư đi. Nói đùa gì vậy? Cô suy nhược thành bộ dạng như này đi ra chỉ có thể tìm đường chết thôi. Ở nhà cũng đợi chết. Tiểu Vũ không chịu được nữa rồi, em ấy đói tới mức đau dạ dày rồi. Nếu anh không muốn đi, hãy lấy đồ chắn cửa ở nhà tôi chuyển đi. Tôi tự mình đi. Cô biết chỗ tôi vẫn còn đồ ăn đúng không? Tôi biết, nhưng anh không lấy ra. Rõ ràng là không muốn cho chúng tôi.
Trước đây anh lấy thức ăn trong tủ lạnh cho chúng tôi. Đã đủ tốt rồi. Tôi cũng không phải là lòng tham không đấy. Tôi có thể cho cô thức ăn. Chỗ tôi vẫn còn một ít. 3 người chúng ta ăn. Vẫn có thể kiên trì được 1-2 ngày. Có phí gì không? Tôi có thể chủ động ra ngoài tìm thức ăn. Sau đó chia cho cô và em của cô. Tin tôi đi, tôi có thể nuôi được 2 người. Tại sao? Bởi vì tôi thích cô. An Thanh Ca nghĩ ra rất nhiều khả năng. Cô ấy cảm thấy Trương Lâm có thể sẽ dùng thức ăn để uy hiếp cô ấy, đề ra một số yêu cầu. Nhưng cô ấy không ngờ tới Trương Lâm lại nói như vậy. Tôi nói như vậy không phải có ý muốn ép buộc cô. Trương Lâm tôi cũng là người có nhân cách. Tôi chỉ muốn cô cam tâm tình nguyện ở bên tôi. Anh ấy lẽ nào thực sự thích tôi? Vậy sao anh ấy trước đây không nói sớm? Được hay không cô cũng phải nói một câu chứ. Nếu như cô không đồng ý, tôi sẽ đi tìm em gái cô. Nếu mà em gái cô cũng không đồng ý, tôi sẽ đợi. Hết thức ăn sẽ đi ra tìm người khác. Tôi thật ra cũng rất thích anh. Anh phải nên nói cho em biết sớm. Cô gái này vậy mà cũng thích mình. Thanh Ca, vậy em có nguyện ý làm vợ của tôi không? Em đồng ý. Chủ nhân thân mến, anh đã cưới được người vợ đầu tiên. Để gia tộc của anh thêm phát triển, anh nhận được 212 m² nhà tầng. Thưởng tiền mặt 1.000 vạn. Một chiếc dâu Uzoshi Phantom. Đây là giả thưởng châu bò. Trong ngày tận thế những thứ này có tác dụng ngoại gì? Phát hiện thấy chủ nhân phát sinh biến hóa. Có muốn đổi thưởng hệ thống? Đổi, phần thưởng hệ thống đổi hoàn thành. Anh nhận được súng lục bán tự động 92, đạn không giới hạn. Âm thanh giảm thấp thay đổi toàn bộ gấp 3. Nhận không gian 100 m². Vậy sao? Những thứ này mới phù hợp sinh tồn trong ngày tận thế. Ngây ra đó làm cái gì? Tôi cầm hết thức ăn ra. Cho em và vợ em ăn, đi đi, 2 người ăn trước đi. Ăn hết anh sẽ ra ngoài tìm. Em sẽ cầm ít về để em và Tiểu Vũ ăn trong hôm nay. Phần còn lại cứ để ở bên anh. An Thanh Ca cầm lấy thức ăn rồi từ từ đi về nhà. Mà Trương Lâm suy nghĩ, làm thế nào lấy được thưởng từ em gái cô ấy? Nếu như lấy được phần thưởng của cô ấy, vậy thì trong ngày tận thế lại càng như cá gặp nước. Bỏ đi, vẫn là nhanh chóng để cho An Thanh Ca có thai đi. Như vậy có thể lấy thêm một phần thưởng nữa. Trương Lâm nhận lấy thuốc thưởng của hệ Thanaversi, đâm vào cơ thể của bản thân. Cùng với tác dụng của thuốc xương cốt bắt đầu giãn ra, cơ thể nhanh chóng xảy ra biến đổi, chuyển hóa thành thịt. Giây tiếp theo, Trương Lâm cảm thấy sức lực của mình tăng lên rất nhiều, ngay đến cả sức mạnh và thính lực đều tốt hơn rất nhiều so với trước đây. Trương Lâm nhân lúc điện thoại vẫn còn tin, nhanh chóng gửi tin nhắn cho An Thanh Ca, lát nữa qua bên anh nghỉ ngơi đi. Sau khi gửi xong điện thoại hết pin tự động tắt nguồn. Tiểu Vũ nhanh ăn đi. Những đồ ăn này chị lấy ở đâu ra vậy? Lâm ca của em, anh ấy còn giấu thức ăn. Chúng ta đòi tới mức sắp về Tây Thiên rồi mà anh ấy vậy mà còn giấu đồ ăn. Những thức ăn này vốn dĩ là của anh ấy, không phải là anh ấy vẫn cho chúng ta rồi sao? Chị vẫn chưa ăn đúng chứ? Điện thoại kêu một tiếng, An Thanh Ca cầm lên xem, nhất thời mặt đỏ lên. Buổi tối em tự mình ngủ. Vậy chị thì sao? Đến chị đi sang nhà hàng xóm. Đến hàng xóm? Những thức ăn này là chị dùng thân thể để đổi lại à? Em biết ngay mà, Trương Lâm chẳng phải là loại người tốt đẹp gì. Đều tại em, chị đều tại em nên mới thành ra như vậy. Không phải đâu, Trương Lâm vẫn luôn thầm thích chị, nhưng vẫn không dám tỏ tình. Anh ấy sau này phải mạo hiểm tính mạng để ra ngoài tìm đồ ăn. Sợ chót ở bên ngoài mới dám tỏ tình với chị đấy. Cho dù chị có không đồng ý, anh ấy cũng sẽ cho chúng ta đồ ăn. Sau khi an ủi, An Thanh Ca mới dỗ dành được em gái. Cô ấy đứng dậy đi sang một phòng khác. Anh còn tưởng rằng em sẽ không đến nữa chứ. Em Jabberjee tiếp anh rồi, anh không đọc sao? Điện thoại hết pin rồi. An Thanh Ca cứ như vậy nằm ở bên cạnh Trương Lâm. Chúng ta ngày mai còn phải đi xuống tìm đồ ăn. Như này liệu có ảnh hưởng trạng thái? Em yên tâm, cơ thể anh rất tốt, không ảnh hưởng đâu. Em là nói em. Trước đây em chưa từng yêu đương. Trương Lâm thật sự có chút bất ngờ. An Thanh Ca là một mỹ nhân hơn 20 tuổi như này rồi, đến một mối tình cũng không có. Một mình anh ra ngoài tìm đồ ăn quá nguy hiểm. Em đi cùng với anh. Đợi sau khi ổn định tất cả, em sẽ cho anh được không? Không cần em đi, một mình anh cũng có thể. Em yên tâm anh sẽ nuôi được 2 chị em. Em phải giúp anh. Không thể làm vướng chân đứng ở đằng sau anh được. Em yên tâm, anh có vũ khí. Vậy thì yên tâm rồi. Vậy anh đến đi. Lâm ca, anh phải ra ngoài à? Trong nhà thức ăn không còn nhiều nữa. Vẫn mong. Sau này em gọi anh một tiếng anh rể. Anh rể, chị em tối qua hơi mệt. Em ở nhà với cô ấy. Đợi anh mang đồ ăn về cho 2 người. Được, sau khi anh đi phải khóa cửa lại. Tìm đồ vật chặn lại. Trừ khi là anh về còn không thì đừng mở cửa. Nhớ chưa? Nhớ rồi, đúng rồi, anh cẩn thận chút nhá. Anh rể đến lúc này đi đã không còn có thầy ma nữa. Dường như tầng này không ai dám ra ngoài, cho nên thầy ma đi sang nơi khác tìm ăn rồi. Thang máy đã mất điện, chỉ có thể đi thành bộ, vừa ngoặt vào tầng. Một tiếng gào thét khủng bố đã vang lên, tiếp sau đó là một mùi hôi thối ập tới. Trong thang bộ vậy mà có một con thây ma, trực tiếp đi hướng về Trương Lâm.
May mà Trương Lâm phản ứng nhanh, lập tức lấy khẩu súng ở trong nhẫn không gian ra. Cùng với hàng loạt tiếng súng vang lên, Trương Lâm đã giải quyết được thầy ma, đề mề, dạ lão tử một trận. May mà có vũ khí này. Trương Lâm sợ tiếng súng sẽ dẫn dụ các thầy ma khác, cũng không nghỉ ngơi nhiều, nhanh chóng đi từ cầu thang tòa nhà xuống. Vừa xuống tới cầu thang, liền nhìn thấy dưới sảnh có rất nhiều thầy ma. Tôi phải làm sao để ra từ đây đây? Tuy là trong tay có súng, nhưng thầy ma ở bên ngoài có hơi nhiều, nhỡ đâu không cẩn thận mà bị cắn phải vậy thì xong rồi. May mà trong ngày tận thế không thiếu người đói. Tòa nhà bên cạnh có một nhóm người đi qua cửa. Họ cầm theo dụng cụ phòng vệ, bóng và tất cả các loại vũ khí, chuẩn bị đánh bất cứ lúc nào. Phối hợp cũng rất ăn ý. Chắc là không phải là lần đầu ra ngoài tìm thức ăn. Thầy ma ở đại sảnh của tòa nhà nhanh chóng đã bị thu hút và đi qua đó. Đây chính là cơ hội. Trương Lâm nhân lúc đó chạy ra. Vào trong tiệm tạp hóa đã ngửi thấy mùi hôi thối. Trên mặt đất có 2 gỗ thi thể, thịt đang trong quá trình phân hủy, không giống như bị thây ma cắn, càng giống như là do người làm. Hàng hóa trong cửa hàng tiện lợi, chắc là có người đã tới qua. Trương Lâm lập tức phát động nhẫn không gian, thu hết tất cả các vật tư và nước khoáng. Gia vị đều thu vào không gian, những thứ này có thể để anh ấy và 2 chị em ở nhà cũng có thể sống qua một đoạn thời gian. Nhóm người ở bên cạnh giống Trương Lâm, thông qua cửa sau của tòa nhà tới cửa hàng tiện lợi điên cuồng lấy hàng, nhưng họ không có nhẫn không gian như thần binh, chỉ có thể xách theo từng túi một. Trương Lâm chắc chắn không có thây ma, cũng chuẩn bị yên tâm quay về, nhưng anh ấy chưa kịp rời khỏi cửa hàng tiện lợi, đột nhiên cảm thấy vật gì đó đập vào đằng sau đầu. Tiểu tử nhà ngươi vậy mà dám đánh lén, nếu như không phải cơ thể của ta gấp 3 lần, chắc chắn là đã ngất đi rồi. Ngươi vậy mà lại có năng lực này. Bây giờ mới là ngày thứ 5 của ngày tận thế. Trước đây thế giới hòa bình, trong tay ai mà có súng? Ô, là ngươi à? Dư Sãn. Trí nhớ của anh ấy trở lại nửa năm trước. Trước đây ủy thác cho môi giới nhà này giúp anh ta thuê một căn nhà. Người đàn ông này miệng như sông, nói về sự cường điệu. Hắn đã thuê một căn hộ đơn. Hóa ra anh ta là chủ nhà thứ cấp. Anh là, vừa giờ anh nhìn thấy cái gì rồi? Tôi không thấy gì cả. Thực sự, anh đi đường tôi không thấy gì cả. Cho ngươi một cơ hội nữa, ngươi đã nhìn thấy gì? Tôi thấy anh vẫy tay. Những gì trên kệ đã biến mất. Ca, đừng, tha cho tôi đi. Sẽ không nói lung tung. Tôi không thấy gì cả. Chuông đã sẵn sàng xử lý từ sáng, nhưng lại nghe thấy tiếng thây ma gầm thét. Hóa ra là tiếng súng vừa rồi dẫn đến thây ma. Trương Lâm bắn vội vào cái chân còn lại của Từ Sán. Sau đó chính mình là từ cửa sau của cửa hàng tiện lợi quay lại cầu thang cứu hỏa, cơ thể tăng gấp 3 lần. Anh ấy không cảm thấy mệt mỏi, một hơi chạy đến tầng 214, mà Từ Sán của cửa hàng tiện lợi ở tầng đã dưới trở thành thức ăn cho thây ma. Ai? Tiểu Vũ là anh rể. May mà anh đã về an toàn. Em và Tiểu Ngũ ở trên lầu luôn lo lắng cho anh, yên tâm đi. Anh sẽ ổn thôi, anh sẽ luôn bảo vệ em và Tiểu Ngũ, cũng sẽ bảo vệ con cái chúng ta. Ở đâu mà có thể nhanh như vậy, đáng ghét. Vậy thì chúng ta hãy nắm bắt. Anh muốn em sinh con cho anh, sinh rất nhiều con. Em không phải lợn mẹ. Cái túi lớn này đủ cho 3 người chúng ta 2-3 ngày. Anh rể, anh giỏi quá. Đi ra ngoài một lát nữa sẽ lấy về nhiều thức ăn như vậy. Mệt rồi hả? Mau ngồi xuống nghỉ ngơi một chút. Em nghe tiếng súng. Anh đã bắn 2 lần. Có phải gặp nguy hiểm không? Trong hành lang gặp phải 1 lần thây ma, dưới lầu cũng gặp 1 lần. Sau này em sẽ đi với anh. Sau khi anh ra ngoài em rất lo lắng. Em đi theo anh dù sao cũng có người tiếp ứng. Nhưng ngày mai nếu em không thể xuống giường, sao em có thể đi với anh? Anh đừng tưởng em không hiểu đàn ông các anh. Loại chuyện này làm quá nhiều sẽ yếu đấy. Em không tin ngày nào anh cũng làm thế. Vậy chúng ta chờ xem nhé. Hôm nay là ngày thứ 5 của ngày tận thế. Tôi đã liều mạng mang đồ ăn từ cửa hàng tiện lợi ở tầng dưới. Người hàng xóm bên cạnh lại ghen tị với tôi, muốn cướp đồ của tôi. Trước khi ngày tận thế tới, hàng xóm này thường xuyên gọi bạn bè đến đây uống rượu, chơi mặt trược, mỗi lần đều đánh đến sáng sớm. Âm thanh của màn trượt va chạm luôn làm cho Trương Lâm cả đêm không ngủ được. Trương Lâm đến nhà nói, nhưng lại nhận được một câu trả lời thô lỗ. Không chịu nổi thì cút đi. Cậu có tiền để sống trong một biệt thự lớn, sống trong căn hộ để làm gì? Trước khi ngày tận thế tới, hắn lại gọi bạn bè tới chơi mặt trược. Tổng cộng có 4 người đánh nửa đêm. Ngày hôm sau thức dậy liền phát hiện ngày tận thế tới. Họ thường chơi bài, một khi đánh là nửa đêm, cho nên trong nhà có rất nhiều mì gói và xúc xích giam bông. Dựa vào những thứ này, họ kiên trì đến ngày thứ 5. Tôi nhìn thấy rồi, cậu bé bên cạnh mang về một túi thức ăn lớn. Huynh đền, các anh nghĩ sao? Lão Vương, anh không nghe thấy tiếng súng à? Hắn vừa ra khỏi cửa thì có tiếng súng. Điều đó có nghĩa gì? Anh không lẽ biết chứ? Nghĩa là hắn có súng. Cậu bé bên cạnh, tôi hiểu, hắn tặng túi một cái có súng thì làm sao được? Anh nói thì đơn giản, ai sẽ mang đạn tới? Anh sao? Vậy cậu hãy nói cho tôi biết chúng ta sẽ ăn gì tiếp theo. Có nguy cơ bị thây ma ăn thịt, hay là đi nhà bên cạnh để cướp? Tôi cũng muốn đến nhà bên cạnh cướp, nhưng hắn có súng. Tôi còn chưa sống đủ mà.
Xem dáng vẻ của cậu bởi vì hắn có súng, tôi mới muốn đi cướp. Các người nghĩ xem, nếu chúng ta có súng trong ngày tận thế, sẽ thiếu thức ăn sao? Có thiếu phụ nữ không? Tôi nghe lão Vương nói bên cạnh có một cặp chị em rất đẹp. Nếu chúng ta có thể cướp được, các người nghe tôi nói, cậu bé bên cạnh là một người bình thường, không biết nhặt súng ở đâu. Hắn có thể phát huy bao nhiêu % sức mạnh. Chúng ta dùng đầu óc, tìm cách để cậu ta mở cửa, không cho hắn cơ hội bắn. Kiểm soát trực tiếp. Tiếp theo, cướp súng, cướp nữ nhân. Hạo tử ký của cậu như vậy nào? Vậy thì nghe theo anh vậy. Nếu muốn hắn mở cửa, chắc chắn không thể tự mình đi. Trong ngày tận thế đối với cơ thể của nam nhân, ai cũng có phòng bị. Chỉ cần hắn không phải là kẻ ngốc sẽ không mở cửa. Vậy thì chúng ta bắt nữ nhân thay thế chúng ta. 4 người sau khi thảo luận xong, liền lập tức hành động. Bên trong có người không? Chúng tôi là đội cứu hộ, còn nữa chỗ chúng tôi có đồ ăn. Lúc đầu chủ nhà ở bên trong cũng không tin. Nghe thấy tiếng súng lúc sáng nay không? Đó là đội cứu hộ chúng tôi tới. Bạn nghĩ xem, ở trong khu vực này ngoại trừ đội cứu hộ ra thì ai còn có súng nữa? Lý Nhất Đồng mở cửa ra nhìn, là hàng xóm tầng 1. Cô ấy lập tức nhận ra, sợ hãi khẩn trương muốn đóng cửa lại. Đấy mẹ, cô thành thực chút cho tôi, nếu không đừng trách tôi vô tình. Lý Nguyệt Đồng phát ra tiếng kêu sợ hãi. Vương gia sợ cô ấy sẽ thu hút thây ma một cước đá vào bụng, đồng thời khiến cho Lý Nguyệt Đồng ngã xoài ra đất. Một tiếng kêu cũng phát không ra. Vương ca, nữ nhân này cũng không tồi đấy, hay là để tôi chơi vui cái đã. Mao Tử, cái đồ ngu ngốc nhà cậu, trong đầu đừng có mà suốt ngày nghĩ tới bây giờ nữ nhân quan trọng không? Điều quan trọng nhất bây giờ chính là lấy được chỉ súng. Cần có súng thì muốn nữ nhân nào đến lúc đó hai chị em xinh đẹp kia đều là của chúng ta. Lý Nguyệt Đồng thông qua hắn ta và 3 tên đồng bọn dùng thủ đoạn, nô nhân trước mắt này bây giờ đã hoàn toàn phục tùng. Hắn nói kế hoạch cho Lý Nguyệt Đồng, dạy cô ta làm thế nào để diễn dáng vẻ đáng thương lừa Trương Lâm. Cô giúp tôi bắt 2 chị em xinh đẹp ở số nhà 12. Sau này có 2 người thay phiên nhau giúp cô. Nếu như cô thất bại rồi, vậy sau này 4 chúng tôi sẽ thay nhau. Đi gõ cửa nhà số 12. Đừng có mơ mà giở trò gì, nếu không tôi sẽ cho cô biết tay. Ai? Đến Trương Lâm thông qua mắt mèo nhìn ra bên ngoài. Anh ấy nhìn thấy Lý Nguyệt Đồng là một cô gái trẻ trung và xinh đẹp, nhưng nó lại làm cho Trương Lâm càng trở nên cảnh giác hơn. Xin chào, tôi là chủ nhân ở nhà số 16. Tôi đã nhịn đói suốt mấy ngày rồi. Hôm nay thấy anh xách rất nhiều đồ ăn trở về, có thể cho tôi vay một ít không? Chỗ tôi không có gì để ăn cả. Cô tìm người khác đi, tôi thật sự rất đói. Mấy ngày nay rồi tôi chưa được ăn cơm nữa. Đói tới ngất xỉu, vừa mới tỉnh lại. Anh cho tôi chút đồ ăn, tôi nguyện ý trả bằng mọi giá. Xin lỗi, chỗ tôi thực sự không có. Lý Nguyệt Đồng liền nhanh chóng trước mắt ra ám hiệu cho Trương Lâm. Để anh ấy chuẩn bị sẵn súng. Trương Lâm lập tức hiểu ra ý của Lý Nguyệt Đồng. Được rồi, thấy cô đáng thương, tôi sẽ cho cô ít đồ ăn. Thật tốt, nữ nhân giả bộ đáng thương là đã lừa được rồi. Mở cửa tới súng cũng không mang theo. Các anh em, cướp súng, cướp lương thực, cướp nữ nhân, vào trong nhà trước đi. Tôi lấy đồ ăn cho cô ăn. Sau khi mở cửa nhà, cô ta thấy trong tay Trương Lâm không có gì, nhất thời có chút thất vọng trong lòng. Xong rồi, như này, bản thân và 2 chị em xinh đẹp của phòng 12 thực sự trở thành đồ chơi của 4 tên nam nhân cạn bạ đó sao? Cùng với 4 tiếng súng, bị súng của Trương Lâm vô tình bắn trúng vào 2 tên. Đi ăn cơm hộp ngay tại chỗ, 2 tên còn lại may mắn hơn, một phát cũng không trúng. Đại ca đều là hiểu lầm. 7 bước nhanh hơn súng, 7 bước nhanh hơn quyền, Hào Tử ra tay. Bình thường ngươi đều dũng cảm vậy sao? Xin chào, chúng ta chắc là đã từng gặp nhau rồi. Tôi ở số 16, chúng ta trước đây từng gặp qua rồi. Tôi có ấn tượng với anh. Trương Lâm nhớ nữ nhân trước mắt rất xinh đẹp, có thể làm được nhiệm vụ tiếp theo. Cô rất thông minh, nếu không phải cô ra ám hiệu cho tôi sợ rằng tôi đã chốt dưới tay chúng rồi. Hay là vào trong ngồi. Chỗ tôi có đồ ăn, vậy thì tôi không khách khí nữa. Trương Lâm, em nghe thấy anh nổ súng rồi. Không sao, mấy tên muốn cướp thức ăn bị anh giải quyết rồi. Cô sao lại bị chúng bắt tới gõ cửa nhà chúng tôi vậy? Lý Nguyệt Đồng nói, lại bản thân sao lại bị Vương gia và người của hắn bắt được? Mấy tên này thực sự là nguy hiểm. Sau này có dự tính gì không? Có gì mà dự tính chứ? Tôi sợ không dám xuống lầu, ở cho anh ăn ít đồ ăn, rồi về phòng nằm chờ đội cứu hộ tới thôi. Làm gì có cứu hộ cơ chứ? Với tình hình như bây giờ có thể sống sót là đã rất tốt rồi. Làm gì có thời gian cứu viên tới? Đúng nhỉ, theo tình hình của trước đây, chỉ có theo người sống sót mới có đường sống. Cái này, Trương Lâm, tôi gọi Lâm ca được không? Anh nhìn tôi không có ai làm chỗ dựa, ăn cũng không có, lại còn bị người ta bắt nạt. Anh, có thể bảo vệ tôi được không? Những ngày còn lại của chúng tôi sống cũng không dễ dàng. Trương Lâm, một người nuôi 3 người đã rất vất vả rồi. Nếu như cô cũng theo chúng tôi, sợ sẽ cũng không sống nổi. Cô rất thông minh, hơn nữa còn ra ám hiệu nhắc nhở tôi. Tôi cũng muốn giúp cô, nhưng vợ tôi cũng nói đúng. Tôi một mình, làm sao có thể nuôi sống 4 chúng ta? 3 người muốn sống ở biệt thự không? Loại này đã được sửa đổi rồi. Bảo vệ tốt, có máy lọc nước, máy phát điện, còn có một số biệt thự dự trữ vật chất. Cũng có thể nói là một nơi trú ẩn trong ngày tận thế. Ý cô là sao? Cô có một nơi như thế này. Tôi là môi giới bất động sản,
Hơn nữa là loại trung gian phòng cao cấp đó. Tôi có một khách hàng. Trước khi ra nước ngoài, anh ấy đã giao cho tôi một căn nhà. Chìa khóa cũng ở chỗ tôi. Anh ấy là một người tận thế, luôn cảm thấy ngày tận thế sẽ đến. Vì vậy, một nơi trú ẩn đã được chuẩn bị trước. Nếu công việc kinh doanh của anh ấy thất bại, anh ấy không thể nào bán căn nhà này. Những gì cô nói có thật không? Không phải là lừa dối chúng tôi đấy chứ? Tất nhiên là thật. Có ngôi nhà này không? Chúng ta đi xem là biết rồi. Nếu không có, tôi để anh xử lý thế nào? Tôi tin cô. Cô cho tôi biết vị trí. Chúng tôi nghiên cứu tuyến đường. Hãy đến biệt thự đó xem. Trước khi đến biệt thự, cô sẽ không thiếu thức ăn, cũng sẽ không ai có thể bắt nạt cô. Cái biệt thự mà tôi đang nói đến, cách chỗ chúng tôi khoảng 10 mấy km. Nếu muốn qua thì phải có kế hoạch cẩn thận. Có một máy bay không người lái trong phòng tôi. Tôi sẽ đi lấy nó. Thứ này có thể giúp chúng ta rất nhiều. Đồ tốt, tôi sẽ đi với cô. Chị ơi, em thấy người phụ nữ này không thoải mái. Chị nhất phải cẩn thận. Đừng nghĩ nhiều thế. Trương Lâm chỉ là vì tìm một nơi trú ẩn an toàn cho chúng ta mà thôi. Mà chị có thể thấy, Lý Nguyệt Đồng cô ấy cũng chỉ là muốn sống mà thôi. Sau khi Trương Linh đến nơi ở của Lý Nguyệt Đồng, nhìn xung quanh môi trường, trong lòng đối có nhiều vài phần hoài nghi với cô ấy. Lý Nguyệt Đồng dường như cũng phát hiện ra sự nghi ngờ của Trương Lâm. Cô ấy nói cô ấy là người môi giới bất động sản. Nhưng người trung gian có thể sống được một ngôi nhà tốt như vậy không? Anh biết đấy, tôi làm trung gian. Trong tay có rất nhiều phòng, một số chủ nhà giao hoàn toàn nhà cho tôi. Tôi có chìa khóa. Khi chưa thuê, tôi sẽ đến ở miễn phí. Lợi ích nghề nghiệp nhỏ thôi. Không sao, miễn là chuyện về nơi trú ẩn là thật. Nếu sau khi đến không có biệt thự, tùy ý để anh làm gì cũng được, tôi cũng chỉ muốn sống. Sẽ không nói dối anh. Cô ấy nói xong liền đi đến phòng ngủ của mình, chuẩn bị lấy máy bay không người lái ra. Tổng cộng 6 pin. 2 cục đã hết điện rồi, còn 4 cục pin. Còn có thể bay hơn 1 tiếng nữa. Trong thời gian này cô ở chỗ chúng tôi, hay là ở bên nhà cô? Tất nhiên là ở chỗ anh rồi. Cửa chống trộm của tôi mặc dù chắc chắn, nhưng lại không thể chống lòng ác của con người. 2 phòng ngủ, tôi và vợ tôi 1 phòng, cô và em dâu tôi 1 phòng. Không có vấn đề gì chứ? Không vấn đề gì, mang đồ cô muốn mang tới. Chắc là sau này sẽ không đến nữa. Lý Nguyệt Đồng chỉ lấy một cái điện thoại di động, trên đó có anh ta chụp bằng máy bay không người lái. Video đi đến biệt thự, chỉ thấy trên đường dù là đường lớn hay đường nhỏ, toàn là những thây ma đi lang thang. Làm sao chúng ta qua được? Không có lối đi an toàn. Đi trên mặt đất chắc chắn là không được. Giờ chỉ còn một con đường, đi đường ray tàu điện ngầm. Nguyệt Đồng, máy bay không người lái này có tín hiệu dưới lòng đất không? Có tín hiệu nhưng chỉ có thể bay 2-3 km. Ước tính thêm nữa thì không được đâu. Vậy được, cô điều khiển máy bay không người lái để xem tình hình trong tàu điện ngầm. Nếu thây ma không nhiều, chúng ta sẽ đi đường hầm. Nguyệt Đồng chuyển máy bay không người lái đến cửa sổ ngay lập tức. Điều khiển máy bay không người lái bay xuống dưới trạm tàu điện ngầm. Tình hình ở ga tàu điện ngầm, nó được hiển thị trên màn hình của điều khiển từ xa. Bên trong ga tàu điện ngầm cũng không ít. Đi ngầm không được nữa. Rất nhiều thây ma. Đạn của anh có đủ không? Nguyệt Đồng điều khiển máy bay không người lái tiếp tục bay vào trong, nhìn vào đường dây tàu điện ngầm, xem bên trong làm gì. Chúng ta không thể vượt qua đường dây tàu điện ngầm. Trong xe còn có một số thây ma, nhưng cửa đã đóng, chúng không thể ra được. Máy bay không người lái bay qua xe, phía trước chỉ là đường dây tàu điện ngầm không thể nhìn thấy cuối cùng, không có thây ma trong đường dây. Tôi nhớ khi tôi gần đến trạm tiếp theo, có một đoạn tàu điện ngầm ngoài trời. Có lẽ chúng ta có thể đi vào quỹ đạo từ đó. Anh rể chúng em có thể đi được không? Em cảm thấy chúng em ở đây cũng có thể sống tiếp được. Bắt buộc phải đi, trong thành phố nhiều người, thức hoàn toàn dựa vào nguồn cung bên ngoài. Sau khi ngày tận thế tới, lâu rồi không sử dụng, thức ăn đó trong thành phố sẽ bị hỏng. Mà biệt thự mà tôi nói tới, có lượng lớn thức ăn đã được dự trữ. Trương Lâm cũng không cần lo đến vấn đề về thức ăn nữa, bởi vì anh ấy có nhẫn không gian, thức ăn ở trong đó sẽ không biến chất, có thể bảo đảm trong một thời gian ngắn không thiếu thức ăn. Nhưng anh ấy muốn tìm một nơi an toàn để ở. Hệ thống của anh ấy là gia tộc hệ thống thịnh vượng, sau này vợ và con cái chắc chắn sẽ nhiều. Tiểu Vũ cô ấy nói đúng. Chúng ta bây giờ có thể kiếm được thức ăn, đều có hạn sử dụng, dùng cũng không được lâu. Cho dù vẫn có thể tìm thấy thức ăn, những thứ đó cũng không thể ăn được nữa. Chúng ta phải sớm ra kế hoạch. Đến biệt thự vùng ngoại ông, chúng ta sau này cũng sẽ không cần lo nghĩ về thức ăn nữa. Mọi người cũng không cần mạo hiểm đi ra ngoài tìm thức ăn nữa. Cho nên kế hoạch bây giờ là như vậy. Chúng ta sẽ tới cửa của trạm tàu điện, tới đường của tàu điện, sau đó sẽ đi theo đường của tàu điện cho đến trạm trung gian, đổi trạm rồi chúng ta sẽ tới biệt thự ngoại ông. Hôm nay nghỉ ngơi trước đã, ngày mai tôi đi xung quanh mở đường. Nếu như không có vấn đề lớn gì, ngày kia xuất phát. Thanh ca vào phòng với anh, hai người cũng về phòng nghỉ ngơi trước đi. Thức ăn cứ tùy ý mà ăn, giữ một trạng thái tốt. Tiểu Vũ, tôi có thể gọi em như vậy không? Sau này chúng ta phải ở cùng nhau rồi, chăm sóc lẫn nhau. Anh Thanh Vũ tuy có ý kiến với nữ nhân này,
Nhưng An Thành Vũ cũng là sinh viên đại học, tâm tư có chút đơn thuần. Một lúc sau thành công, Lý Nguyệt Đồng nói tình hình của Trương Lâm và hai chị em nhà An gia. Chào hỏi cũng xem, hóa ra anh Thành ca và Trương Lâm ở cùng nhau không lâu. Vì an toàn, tôi chuẩn bị đi dò đường ở xung quanh. Vừa đi ở hành lang không lâu, đột nhiên bên trên truyền tới tiếng bước chân, mà nghe âm thanh không chỉ có một người. Huynh đệ, đi tìm thức ăn à? Tôi tên Tống Nhân Đầu. Chúng tôi đều ở tầng 12. Bây giờ liên minh cùng nhau đi tìm thức ăn. Có hứng thú gia nhập với chúng tôi. Tôi tên Trương Lâm, ở tầng 213, đói được mấy ngày rồi. Hôm nay không nhịn được nữa đi xuống tìm thức ăn. Đối với lời mời của Tống Nhân Đầu, anh ấy thẳng thắn từ chối. Anh ấy không thiếu lương thực, bản thân cũng có thể đánh bại thây ma, căn bản chẳng cần hợp tác với bất kỳ ai. Huynh đệ, hôm qua tòa nhà của chúng ta có tiếng súng rồi. Có nghe thấy không? Cậu biết hắn là ai không? Tôi cũng nghe thấy tiếng súng rồi, nhưng tôi không biết hắn là ai. Cậu muốn ra ngoài không? Có thể đi theo sau chúng tôi, như vậy sẽ an toàn hơn. Vậy thì cảm ơn. Tống Nhân Đầu không có lựa chọn và thây ma ở bên ngoài, mà là ném ra ngoài một cái điện thoại. Trong nháy mắt, bên ngoài vang lên âm thanh nhiệt huyết, thu hút thây ma. Ngay lập tức thây ma đi theo hướng của điện thoại. Chính là lúc này, trực tiếp đi xuống cửa hàng tiện lợi ở dưới lầu. Họ lẽ nào không biết cửa hàng tiện lợi dưới lầu đã hết thức ăn rồi sao? Xem ra họ là lần đầu tiên xuống lầu. Đừng ra ngoài, cậu làm gì vậy? Tiểu tử nhà cậu đừng làm hỏng chuyện. Tống đại ca coi trọng cậu nên mới cho cậu gia nhập. Cậu không có gậy thì cũng thôi đi. Bây giờ lại cản trở chuyện tốt của chúng tôi. Trương Lâm huynh đệ, cậu làm như vậy có chút không thỏa đáng. Cửa hàng tiện lợi đã không còn gì nữa rồi. Cậu nói hết là hết sao? Mau đi ra đi. Tôi thấy cậu muốn chiếm đồ ăn trong cửa hàng tiện lợi một mình. Cố ý không muốn cho chúng tôi đi. Tin tức của cậu từ đâu mà ra? Nếu mấy người không tin thì cứ đi. Bây giờ thây ma còn chưa tới, mấy người vẫn còn cơ hội. Tống đại ca, tôi không tin. Trong cửa hàng tiện lợi nhiều đồ ăn như vậy, làm sao có thể không còn lại thứ gì? Hơn nữa cậu ta có một người. Bên ngoài nhiều thây ma như thế, cậu ta căn bản là chưa từng đi qua cửa hàng tiện lợi. Tin tức này chắc chắn là do cậu ta bịa ra. Được rồi, tôi cũng không có nói nhiều với anh nữa. Tôi muốn ra cửa chính, sẽ giúp các anh đuổi một phần thây ma. Nếu các anh vẫn muốn đi cửa hàng tiện lợi, vậy thì đi đi. Nói xong Trương Lâm liền chạy đi. Lúc này có mấy thây ma đang quay lại, nhìn thấy Trương Lâm liền nhanh chóng đuổi theo. Dưới sức lực cấp 3, thây ma không thể đuổi theo kịp. Tống đại ca, tiểu tử này thực sự đuổi thây ma đi rồi. Chúng ta nhanh chóng đi tới cửa hàng tiện lợi đi. Nếu không phải cậu ta dẫn dụ mấy con thây ma, tôi phải ném hắn ra để làm thức ăn cho thây ma mới thấy sảng khoái. Đi từ cửa sau vào cửa hàng tiện lợi. Khi ba người đến cửa hàng tiện lợi, chỉ thấy trên kệ toàn trống không, trên mặt đất, ngoài ra còn có một bộ xương trắng. Họ đều im lặng. Tống Nhân Đầu vừa nhìn liền chú ý tới hai đầu đạn dưới xương trắng. Hắn dường như hiểu ra điều gì đó. Lúc này bên ngoài đã nhớ đến sự phục vụ của thây ma. Các huynh đệ, cửa hàng tiện lợi không có gì cả. Chúng ta đổi mục tiêu. Tiếp theo là trận đánh ác liệt. Phía bên kia, sau khi Trương Lâm chạy ra khỏi căn hộ, đi qua trạm tàu điện ngầm có nhiều thây ma hơn, đến con đường chính bên cạnh, đi thẳng xuống đường. Chỉ có rất ít thây ma. Sau khi Trương Lâm nhìn thấy chúng từ xa, liền dùng súng tùy duyên của mình bắn ra. Rất nhanh sẽ đến trạm tiếp theo ngoài trời, đường dây tàu điện ngầm. Xác định con đường này vẫn an toàn, Trương Lâm bắt đầu trở về. Khi sắp đến căn hộ, anh ấy lại nhìn thấy mấy người quen ở bên đường. Trương Lâm huynh đệ chạy đi. Thế là Trương Lâm rút súng ra, giải quyết đám thây ma phía sau họ. Dưới sự che chở của Trương Lâm, họ có thể trở về an toàn. Anh Trương Lâm, cảm ơn vì đã giúp. Cậu đã nhắc nhở chúng tôi rồi. Kết quả chúng tôi đã đến cửa hàng tiện lợi, sau đó bị thây ma tập kích, mất rất nhiều công sức mới ra được. Sau đó lại đi siêu thị khác tìm đồ tiếp tế. Kết quả là gặp phải thây ma. Tống đại ca, anh lịch sự gì với cậu ta làm gì? Chắc là hắn lấy hết đồ ở cửa hàng tiện lợi. Tất cả là vì hắn. Tiểu Vương, cậu im đi. Vừa rồi là Trương Lâm huynh đệ cứu chúng ta. Nếu mấy người không hoan nghênh tôi, vậy thì đường ai nấy đi là được rồi. Tôi sẽ lên lầu đây, dù sao cũng cảm ơn. Chúng tôi đang ở tầng 12, nếu cậu cần giúp đỡ, hãy lên tầng 12. Đúng rồi, thực ra tôi sống ở tầng 25. Nếu anh có việc gì, anh có thể lên tầng 25 tìm tôi. Tống đại ca, vừa rồi tôi đã đếm đạn rồi. Súng của hắn hết đạn rồi. Chúng ta không cần sợ hắn. Anh ấy đã nhắc nhở chúng ta trước đây. Là do chính chúng ta không tin. Chúng ta không nên trách anh ta. Anh quên rồi. Đồ của cửa hàng tiện lợi đều là bị hắn lấy đi. Nhiều thứ như vậy nếu chúng ta có thể lấy được trong tay, đủ cho chúng ta dùng một đoạn thời gian. Tôi không làm những việc vô ơn. Cậu cũng đừng nghĩ đến những gì trong tay người ta nữa. Chuyện này kết thúc ở đây đi. Anh ơi, em biết rồi. Ai đấy? Là anh. Nhiều đồ ăn quá. Cộng thêm hôm qua anh rể mang về. Nhiều đồ ăn vậy, đủ để chúng ta đến biệt thự ngoại ông. Anh nhìn, ngoại trừ có nhiều xác sống hơn một chút gần ga tàu điện ngầm, trên đường lộ có rất ít thây ma. Hệ số nguy hiểm cũng không lớn. Tôi nghĩ chúng ta có thể đi vào ngày mai. Tôi cũng nghĩ vậy. Hôm nay ăn uống đủ rồi, nghỉ ngơi thật tốt, chuẩn bị cho ngày mai.
Anh rể, anh ra ngoài à? Anh ra ngoài có việc. Ba người nghỉ ngơi là được rồi. Có nguy hiểm không? Tiểu Vũ, em phải tin tưởng Trương Lâm. Nếu em thực sự không yên tâm, tôi đi với anh rể em là được rồi. Muốn đi cũng là tôi đi theo anh rể. Trương Lâm dường như cũng nhìn ra được Lý Nguyệt Đồng có chuyện muốn nói với chính mình. Tiểu Vũ, em về nghỉ ngơi đi. Hãy để Nguyệt Đồng đi cùng anh. Cô đi với tôi làm gì? Lúc đầu tôi nghe Tiểu Vũ nói anh với An Thanh Ca mới ở cùng nhau còn tưởng anh dùng thức ăn hoặc dùng vũ lực đe dọa An Thanh Ca. Nhưng tôi đã nói chuyện với cô ấy trong ngày, phát hiện ra anh không làm vậy. Cô muốn nói gì? Anh không giống những người đàn ông khác. Tôi biết sau khi đến biệt thự ngoại ông, tôi không còn giá trị nữa. Đến lúc đó chắc chắn sẽ không bảo vệ tôi nữa, phải không? Tôi chỉ muốn biết tôi sẽ làm gì để anh có thể bảo vệ tôi. Cô có gì? Tôi không có gì ngoài bản thân mình. Vậy không phải xong rồi sao? Anh chỉ cần bảo vệ tôi, còn tôi thuộc về anh. Con người tôi không muốn ép buộc người khác. Cô và tôi phải can tâm tình nguyện ở bên nhau mới được. Sau này nếu tôi phát hiện ra cô không can tâm tình nguyện, vậy thì tôi không quan tâm đến cô nữa. Con người này của anh vậy mà lại có loại lập dị này. Con người là của anh không phải đã xong rồi mà còn muốn trái tim tôi nữa. Yên tâm đi, tôi thật sự rất ngưỡng mộ anh. Đột nhiên trong hành lang trống rỗng vang lên tiếng bước chân. Đến rồi, lát nữa cô tự cẩn thận nhé. Nếu có quá nhiều người, tôi có thể không quan tâm đến cô. Quay lại và nói chuyện với tôi về một thỏa thuận. Khi đến đó, anh bảo vệ tôi. Tôi là người của anh. Đột nhiên trong hành lang trống rỗng vang lên tiếng bước chân. Họ Tống quá cổ hủ rồi. Trương Lâm chỉ có một người. Có thể súng đã hết đạn rồi. Không biết hắn sợ cái gì. Vương ca, hắn thật sự hết đạn sao? Nếu hắn còn đạn, chúng ta sẽ chết chắc rồi. Chúng ta chắc chắn không thể chiến đấu trực diện với họ Trương. Lần này đến tìm hiểu sức mạnh của hắn trước đã. Chờ hắn ra ngoài trong ngày, chúng ta tìm cách gõ cửa. Vật tư của anh ta không phải là của tôi sao? Lỡ gặp phải hắn thì phải làm sao? Cho nên tôi nói họ Tống cổ hủ. Ban ngày trực tiếp loại bỏ Trương Lâm. Ở đâu còn có nhiều chuyện như vậy. Hơn nữa, chúng ta sẽ chuyển chỗ ở ngay khi nhận được hàng. Họ Trương đến lúc đó chắc chắn sẽ tìm rắc rối họ Tống. Nhưng điều đó có liên quan gì đến chúng ta? Tôi nghe lời anh. Vương ca, anh ta chỉ nói là sống ở tầng 25, cũng không nhìn ra là phòng số mấy đâu. Tiểu Dương, làm thế nào tôi có thể cho bạn biết rằng thực sự? Đừng vội. Cậu nghĩ đi, nếu chúng ta có thể có được số vật từ đó, đủ để chúng ta sống được bao lâu? Đến lúc đó chúng ta sẽ ở trên lầu, xem họ Tô cùng những người kia ở dưới lầu đánh nhau. Nhìn Trương Lâm bối rối, lại xuống lầu thu thập vật tư. Tôi biết rồi Vương ca. Hai người bận rộn nửa ngày, mặc dù vẫn chưa chắc chắn cụ thể Trương Lâm sống ở đâu, nhưng họ đã xác định rằng những người đó vẫn còn sống. Đột nhiên có tiếng bước chân, để hai người lập tức cảnh giác lên. Ai? Người mà hai người muốn tìm. Trương Lâm, thành thật đi. Đừng cử động, người nghe thấy rồi mà. Nói đi, người muốn làm gì? Thì là như này. Đại ca, TC cho tôi đi. Tất cả đều là chú ý của hắn. Tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc này. May mà tôi là người của anh. Sự cẩn thận và quyết tâm của anh là để bảo vệ tôi. Chính xác mà nói, giờ cô không phải là người của tôi. Tôi biết, nhưng sớm muộn gì cũng phải. Nếu anh thực sự muốn, anh đi bảo cho An Thanh Ca và em gái cô ấy ngủ đi. Tối nay tôi sẽ đưa cho anh. Trương Lâm nhìn ra được, lúc này nếu để Nguyệt Đồng cùng mình, cô ấy chắc chắn sẽ không từ chối. Nhưng trong lòng hẳn là không muốn. Biệt thự ngoại ông an toàn. Đến lúc đó cậu muốn chơi thế nào thì chơi. Hơn nữa, anh cũng cần một chút thời gian để xử lý An Thanh Ca đi. Cô nghĩ tôi là ai? Tôi đã nói rồi, tôi muốn cô can tâm tình nguyện đi theo tôi, mà không phải ngủ với cô là xong việc. Sau khi trở về nhà, An Thanh Vũ luôn nhìn Trương Lâm. Trên người có dấu vết thân thiết với Lý Nguyệt Đồng không? Nhà đầu em đang nghĩ gì vậy? Tụi anh chỉ là ra ngoài một lát. Em nghi ngờ cái gì? Là nghi ngờ khả năng của tôi không? Anh rể, anh nói gì vậy? Khả năng nghi ngờ gì? Về nghỉ ngơi đi, ngày mai còn phải đi rất nhiều đường nữa. Biết rồi ạ. Lâm ca thật may mắn, chị em, con người cô. Sáng sớm ngày hôm sau, 4 người mang theo toàn bộ tài sản, chuẩn bị đến nhà tạm trú. Tống Nhân Đầu đứng bên cửa sổ, nhìn bóng người ở dưới lầu im lặng. Lúc nửa đêm nghe thấy tiếng hét, hắn có thể đoán được chuyện gì đã xảy ra. Tôi không thể không thừa nhận, cậu thích hợp trong ngày tận thế hơn tôi. Đều tại tôi quá mềm lòng. Tôi phải mở rộng bản thân, đội ngũ và tăng dự trữ thực phẩm để chuẩn bị cho kế hoạch tiếp theo. Trương Lâm làm theo lộ trình đã lên kế hoạch ngày hôm qua. Đi qua trạm tàu điện ngầm có nhiều thây ma hơn, đến đường dây tàu điện ngầm ngoài trời, sau đó tiếp tục đi xuống. Đúng như mong đợi của Trương Lâm, không có một xác sống nào trên đường dây. Cứ như vậy đi dừng lại, đi mãi đến đêm khuya. Cuối cùng họ cũng đến trạm cuối, có thể gặp xác sống ở ga tàu điện ngầm. Lúc này lại là đêm khuya, không thích hợp chiến đấu. Chúng ta sẽ dừng lại ở đây, chờ đến bình minh mới đi giải quyết thây ma.
Sau bình minh, Trương Lâm đến trạm tàu điện ngầm. Đám thây ma hình như lâu lắm rồi không thấy thức ăn, đột nhiên thấy người sống, lập tức liền hướng Trương Lâm xông tới. Anh ấy lập tức lấy súng ra khỏi không gian giới, bắt đầu bắn vào thây ma. Tiếng súng là đội cứu hộ đến rồi. Chắc là chính phủ đến cứu chúng ta rồi. Cuối cùng cũng được cứu. Chúa ơi, nếu không có người đến, chúng ta sẽ phải đi về Tây Thiên rồi. Mọi người đừng đến đó và thêm vào đội cứu hộ. Chúng ta ở đây, chờ đội cứu hộ dọn dẹp xong rồi mới ra ngoài. Sau một số nỗ lực, Trương Lâm cuối cùng cũng dọn sạch hết thây ma. Tiếng súng đã ngừng trong một thời gian. Sao vẫn chưa có đội cứu hộ? Đội cứu hộ không phát hiện ra. Chúng ta tưởng ở đây không có người sống. Đã đi rồi. Tôi ra ngoài xem nhé. Hắn vừa đi ra ngoài, tôi thấy một người đàn ông đứng bên cạnh đường ray. Sau đó, một vài phụ nữ nhảy lên từ đường ray. Có lẽ nào, những thây ma này đều bị người đàn ông này dọn sạch. Làm sao có thể? Làm sao một người có thể giải quyết nhiều thây ma như vậy? Ngưu ca, anh nhìn cái gì vậy? Tìm được người của đội cứu hộ chưa? Thây ma thật sự đều đuổi hết rồi. Chúng ta an toàn rồi. Em nhìn người ở bên kia. Hắn ta từ đâu mà ra vậy? Ngưu ca, ý anh là những con thây ma này do hắn ta xử lý phải không? Tôi cũng không tin, nhưng ở trạm tàu điện thực sự không còn ai khác nữa rồi. Các người là những người còn sống ở trạm tàu điện sao? Đúng, chúng tôi là nhân viên của trạm tàu điện. Đã bị cô lập ở đây đã mấy ngày rồi. À, thây ma ở trong tàu điện đều là do anh xử lý sao? Đúng vậy, tôi cần phải đi qua đây, thuận tiện xử lý xem mọi người cũng không bị cô lập ở đây nữa. Tạ ơn trời, tạ ơn đất, chúng ta cuối cùng cũng được cứu rồi. Bên ngoài đều là thây ma, mọi người đừng đánh mất niềm tin. Chúng tôi đi trước đây. Đại ca, chúng tôi có thể đi theo anh được không? Không thể. Sau đó tiếp tục đi về phía trước, cuối cùng cũng đến rồi. Nhìn qua bên đó chưa? Đi theo con đường nhỏ đó, đại khái khoảng 3-5 phút là đến biệt thự rồi. Nơi xa như vậy mà xây biệt thự, thực sự có thể bán đi được sao? Khi biệt thự này được xây dựng, chủ nhà không có nghĩ sẽ bán cho người bình thường. Hơn nữa đất ở đây rẻ. Đừng phí lời nữa, mau đi thôi. Đi theo tôi một tí. Bất kể xảy ra chuyện gì, ba người cũng đùng lên tiếng. Toàn bộ để tôi đối phó, được không? Dựa vào gì mà nghe cô? Tôi biết ngay mà, những gì trước đây cô nói đều là giả. Cô khẳng định không phải là trung gian bán bất động sản. Biệt thự cũng khẳng định là không phải nhà khách hàng của cô. Tiểu Vũ, em đừng nói chuyện. Nghe Nguyệt Đồng đi. Nguyệt Đồng tuy có bí mật giấu chúng ta, nhưng tuyệt đối sẽ không hại chúng ta. Đợi sau đó, cô ấy cũng sẽ nói bí mật cho chúng ta thôi. Tôi cũng không phải cố ý giấu mọi người đâu. Chỉ là chuyện hơi ly kỳ. Tôi nói rồi mấy người cũng sẽ không ai tin. Hơn nữa, có những thứ tôi cũng từ từ mới nhớ ra được. Hy vọng thành, đúng vậy. Đây là hy vọng thành trong ngày tận thế. Ai vậy? Tên tối, Lý Nguyệt Đồng, chủ nhà của số nhà 16 trong mấy người có thể đi kiểm tra. Cậu đi điều tra xem sao. Chủ nhà tôn kính, hoan nghênh về nhà. Họ đều là người của tôi. Cậu có muốn đi cùng không? Đương nhiên đây là đặc quyền của cô. Khu biệt thự này có tổng cộng 100 biệt thự bé. Mỗi ngôi đều đã được cải tạo qua, rất thích hợp sống trong ngày tận thế. Lâm ca ca, chỗ này chính là nhà của chúng ta. Máy phát điện, máy lọc nước, máy sưởi chống lạnh đều được thiết kế ở bên dưới tầng hầm. Hoa viên ở đằng sau nhà bây giờ tạm thời chưa có trồng cái gì. Trong nhà không có các loại hạt giống rau xanh. Chúng ta sau này có thể trồng ở trong hoa viên. Trong ngày tận thế, giá của rau xanh còn đắt hơn cả vàng. Thanh ca, Tiểu Vũ, hai người chọn một căn phòng rồi đi nghỉ ngơi đi. Anh muốn nói chuyện với Nguyệt Đồng một lát. Trương Lâm cảm thấy bí mật của Lý Nguyệt Đồng thực sự là quá nhiều. Đặc biệt là sau khi tới nơi này, cô ấy dường như không có ý nghĩ muốn giấu. Anh ấy đã không thể chờ đợi muốn biết bí mật của cô ấy. Chúng ta đi vào phòng của tôi nói chuyện đi. Lý Nguyệt Đồng đã biết Trương Lâm không phải đơn giản chỉ là muốn nói chuyện. Cuối cùng cũng về nhà rồi. Tới đây tôi cuối cùng cũng có thể thở phào nhẹ nhõm rồi. Gấp như vậy sao? Tôi còn tưởng rằng anh sẽ hỏi trước chứ. Xem ra sự hiếu kỳ không thể so sánh được với dục vọng của nam nhân. Nguyệt Đồng, em có nguyện ý gả cho anh, làm vợ anh không? Anh bảo đảm, chỉ cần em thật lòng yêu anh, sau này anh sẽ bảo vệ sự an toàn cho em và cho em cuộc sống vô lo vô nghĩ, cơm ăn áo mặc. Con người anh thật kỳ quái, trong ngày tận thế những người khác chỉ muốn phát tiết dục vọng, còn anh suốt ngày chơi trò thật lòng. Em với anh không có ác ý, ngược lại rất tán thưởng, chỉ cần anh có thể bảo vệ em nguyện ý dùng chân tâm để làm nữ nhân của anh. Chúc mừng, anh lại cưới được một người vợ. Gia tộc của anh càng thêm phồn thịnh rồi. Phần thưởng của anh nhận được là 2 viên bảo thạch bản. Anh ngây ra làm gì vậy? Em quá xinh đẹp rồi. Vậy anh hỏi bí mật của em trước, hay là cái đó trước? Cái đó trước. Kéo rèm cửa lại, trong hy vọng thành vẫn còn có người. Anh thật không thể ngờ em còn là con gái của Hoàng Hoa. Anh còn tưởng em đã trải qua rất nhiều chuyện rồi. Không phải em đã nói với anh rồi sao? Nhận ai thông qua ngày tận thế mấy lần, tính cách đều rất xấu. Lý Nguyệt Đồng nói hết bí mật cho anh ấy. Cô ấy là một người trùng sinh, nhưng cô ấy không có nhớ hoàn toàn. Em vậy mà là người trùng sinh, vậy tại sao kiếp này vẫn mở cửa cho Vương gia thế? Em có phải còn biết thông tin khác của anh? Kiếp trước căn bản không có chuyện Vương gia gõ cửa. Còn về anh thì kiếp trước em chưa từng nghe nói tới. Chắc là hiệu ứng cánh bướm.
Mấy kiếp trước chắc là do anh không may mắn nên đã ngỏm rồi. Chắc là bản thân trước đây không có nhận được hệ thống gia tộc, cho nên sớm đã nguội rồi. Cho nên nói, hy vọng 100 căn biệt thự trong thành đều là người tái sinh. Có nhiều ký ức về ngày tận thế, không chỉ 100 cái, chỉ là hy vọng thành chỉ có 100 chỗ mà thôi. Thực ra đây cũng là một trong những lý do em chọn anh. Kiếp trước em dựa vào rút thăm mới có được biệt thự số 16, nhưng lãnh chúa sẽ sớm ra lệnh. Chủ sở hữu biệt thự không thể từ chối thách thức của người khác. Nếu người khác thách thức tôi và tôi thua, phải từ bỏ quyền sử dụng biệt thự. Kiếp trước em có bị người đuổi ra ngoài không? Đúng vậy, đó là lý do tại sao em lại nguyện ý làm tình nhân của anh. Để đổi lấy sự bảo vệ của anh phải cảm ơn ngày tận thế. Nếu đổi thành em của trước đây, làm sao anh có thể dễ dàng có được em như vậy? Những gì em nói thật thú vị, nhưng em nói sai một chút. Em không phải tình nhân của anh, em là vợ anh. Anh còn muốn em sinh cho anh rất nhiều đứa con nữa. Nếu anh chỉ có một mình em sẽ tin. Đừng tưởng em không biết anh cũng có ý kiến về Tiểu Vũ. Thực ra anh cũng chỉ là bất đắc dĩ, chỉ để sống tốt hơn. Em tin không? Em tin anh cái quỷ. Sao rồi? Khôi phục lại mọi thứ chưa? Có muốn làm lại không? Không cần nữa. Vậy được, em nghỉ ngơi đi. Anh sẽ không làm phiền em nữa. Anh vẫn nghĩ xem làm thế nào để nói với An Thanh ca đi. Anh đến phòng em lâu thế rồi, mọi người đều biết anh đang làm gì. Nhất là Tiểu Vũ. Cô ấy nhìn chằm chằm vào anh, nhưng nhìn chằm chằm rất chặt. Chuyện này em đừng quan tâm nữa. Đợi em phục hồi rồi anh sẽ tới tìm em sau. Anh rể, anh thật quá đáng rồi. Ở chị gái tôi mới ở bên nhau bao lâu rồi? Anh cứ như vậy, hơn nữa còn là Lý Nguyệt Đồng. Người phụ nữ xấu xa đó, anh không để ý đến chị gái tôi. Thật ra là như vậy, Lý Nguyệt Đồng người phụ nữ này bí mật quá nhiều. Nếu không làm như vậy, anh căn bản không dám tin cô ấy. Làm sao có thể, anh lợi hại vậy? Cô ta có thể làm gì chúng ta? Trương Lâm lúc này đặt những thứ mà Lý Nguyệt Đồng vừa nói lại một lần. Hai người nghĩ xem, hàng trăm người trùng sinh thậm chí còn nhiều hơn nữa, họ đang nhìn chằm chằm vào nhà chúng ta. Nếu chúng ta không có một người tái sinh chân thành giúp đỡ, làm thế nào để cạnh tranh với họ? Như vậy sao? Đó là cách duy nhất tôi có thể tin tưởng cô ấy. Hai người nghĩ xem, nếu cô ấy không hợp ý với chúng ta, cô ấy có rất nhiều thông tin về tương lai, cô ấy có chút suy nghĩ lệch lạc là có thể làm chúng ta đi chầu trời. Nhưng mà anh cũng không thể có lỗi với chị tôi. Tiểu Vũ, em về phòng nghỉ ngơi trước đi. Anh sẽ nói chuyện với chị gái của em một lần nữa. Anh biết em trách anh, nhưng em phải tin, anh thật sự coi em và Tiểu Ngũ là người nhà. Những gì anh nói đều là giả. Lý trí của em nói với em như vậy, nhưng trái tim em vẫn nắm lấy cơ hội với lời nói của anh. Tất cả là lỗi của anh sẽ an ủi em. Chúng ta về phòng.